Đây chính là cái mẫu dây vừa đánh 942, phía sau nó có giải thích các dây. Đây là 1046. Để mở hộp ra sẽ thấy rõ hơn 9 với 42 là cái số nó như thế nào. 9 là dây thứ nhất, đó lần lượt như thế, và đến 42 là dây cuối cùng sau, nên lấy hai số đây 1046 thế thôi.